my lesson. Chào các em. Đây là Huỳnh Duy Khánh đến từ trường Trung học phổ thông Nguyễn Trung Trực. Hôm nay chúng ta tiếp tục vào ở phần bài 10 số 12 Happy Writing. Và trước khi vào bài mới, thầy sẽ cho các em xem một cái đoạn video ngắn. Và sau khi xem cái video này, các em phải ráng mình nhớ được có bao nhiêu tên của các loại môn thể thao mà mình đã học ở tiết trước. Alright, so how many kinds of sport can you remember? Okay, I will show you the answer. Rồi, thầy sẽ cho các em cách đáp án này. And you can see that. Okay, on the screen, the first picture. Okay, you know the name of this sport. So we have football. Okay. And the next one, what is it? So it is swimming. Okay. And number 3, okay, what is the name of this sport? Okay, you call this a basketball. Okay. Next one, we also have volleyball. Okay. And in the video you can see tennis. This one, how do you call this? So we have badminton. Okay. And number 7, we have, what is that? Okay, got cycling. And picture number 8, what is the name of this sport? So we have table tennis. Okay. And this one, karate. Okay. And the last one, what is it? So we have skiing. Okay, and the lesson today is how to write about your favorite sport. Và tiết hôm nay các em sẽ học là làm thế nào để mình viết về một cái môn thể thao mà các em yêu thích. Okay, before writing. Okay, in about 80 words, write about your favorite sport using the following cues. Rồi, và ở tiết này các em sẽ viết về một cái môn thể thao mà mình yêu thích ở khoảng 80 từ. Và sử dụng dựa vào những cái gợi ý bên dưới. Okay, first of all, you must write the name of the sport that you like. Okay. Đầu tiên các em phải cung cấp được là tên của môn thể thao mà mình yêu thích. The next one, its popularity. In which country, which continent is it played most? What does it mean? Và ở ý thứ hai thì các em phải nêu được là mức độ phổ biến của nó ở quốc gia nào, ở châu lục nào mà cái môn thể thao này nó được chơi nhiều nhất.
And next one, this player, only men or women or both. Vậy thì các em phải nêu được là người chơi của cái môn thao này là ai? Ai có thể chơi được cái môn thể thao này? Chỉ dành cho đàn ông, phụ nữ hay là cả hai? And these rules, if possible. Và cái môn thể thao các em sắp viết đó, nó có cách chơi hay không? Nó có những cái quy định nào khi chơi? And the last one, some famous player, if possible. So if you know some famous player, you can mention in your paragraph. Okay. Và nếu các em biết tên của một vài vận động viên nổi tiếng ở môn thao này thì mình có thể đề cập nó ở cái đoạn văn của mình. Okay, and the last one, reasons why you like this sport, and you must write at least 2 reasons. Okay, at least 2 reasons. Và cái ý cuối cùng các em phải nêu được lý do tại sao mà mình lại thích môn thể thao này, và ít nhất là mình phải nêu được 2 cái lý do. Okay, at least 2 reasons. Okay, and before we start how to write this paragraph, I will provide some structures and some vocabulary. Vậy thì trước khi mình vào bài viết, thầy sẽ cung cấp cho các em một vài cấu trúc và từ vựng liên quan đến chủ đề này để mình bắt đầu mình viết. Okay, for the first one, the name of the sport you like. Và ý đầu tiên các em phải nêu được là tên của môn thể thao mà mình yêu thích. Thì mình sẽ dùng cấu trúc rồi đây. Okay, you can use I would like to describe which is the sport that I particularly enjoy. Okay, vậy thì các em thể dùng được cấu trúc này. Okay. Tôi muốn miêu tả môn thể thao nào đó mà tôi rất là yêu thích. Or you can use this structure. For me, it's my all-time favorite sport. Và cấu trúc thứ hai các em có thể dùng là đối với tôi, môn thể thao đó là môn thể thao mà tôi yêu thích nhất. Or you can use this structure. I first knew about when I was a little kid. Lần đầu tiên tôi biết đến môn thể thao đó là khi tôi còn là một đứa trẻ. Or we can use this structure. I have been watching and practicing for. Okay, in this structure we use đấy. Và ở cấu trúc này các em sẽ dùng thì gì đấy? Thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Và sau đó mình sẽ gắn cái tên môn thao mình yêu thích vào. Và sau cái giới từ for này các em sẽ gắn cái khoảng thời gian. Tôi đã xem và tập luyện cái môn thao đó khoảng bao lâu? Okay. Or you can use I'm a big fan of. Các em có thể dùng cái cấu trúc này ha. Tôi là một fan lớn của môn thao nào đó. Okay. Or you can use this one. My favorite sport is. Okay. Mình có thể dùng cấu trúc đơn giản nhất là my favorite sport is. Okay. Và ở những cái khoảng trống này là dành cho các em để mình thấy những cái tên của môn thể thao mình yêu thích. For example, I would like to describe football, which is the sport that I particularly enjoy. For me, basketball is all-time favorite sport. I first knew about badminton when I was a little kid. I have been watching and practicing swimming for 4 years. I'm a big fan of table tennis. My favorite sport is skiing. Okay. Vậy thì đây là cấu trúc để mình mở đầu bài viết thôi. Mình có thể áp dụng một trong những cấu trúc này để mình bắt đầu bài viết của mình. Alright. So after you know how to write about the name of the sport that you like, we move to the next part, which is its popularity. In which country? Which continent is this place most
Và sau khi mình biết cách để viết về tên của môn thể thao thì các em sẽ qua phần tiếp theo, đó là mức độ phổ biến của nó. Ở châu lục nào, ở quốc gia nào mà môn thể thao này được chơi nhiều nhất? Okay, and I will provide you some structures that you can use to write about this idea. Okay, you can use this one. It's played all over the world. Okay, các em có thể dùng cái chút này ha. Nó được chơi ở tất cả mọi nơi trên thế giới. For example, football, rồi, basketball, volleyball, table tennis. Okay. Or you can use these structures. It is extremely well known throughout the world. Right. Và thầy có cấu trúc tương ứng thứ hai, đó là nó cực kỳ nổi tiếng trên khắp thế giới. You can use this structure. It's really famous in Vietnam. Nó rất là nổi tiếng ở Việt Nam. Okay. If the sport that you are going to write is not Vietnam, you can change the country like America or Thailand, Singapore or USA, okay, or Germany, or something like that. Và nếu ở đây các em không thích nước Việt Nam thì mình sẽ thấy ở những nước khác, ví dụ như là Mỹ, Anh, Ireland, Pháp, France, Đức, Germany. Okay. Thế vào đây, đây quốc gia mà môn thể thao đó nó phổ biến. Okay, so after you know how to write about its popularities, we move to the next part, which is its player. Is it for men or women, or for both men and women? Và tiếp theo các em sẽ viết cách viết là môn thể thao này dành cho những đối tượng nào vậy? Chỉ cho đàn ông vậy? Hay cả phụ nữ? Hay là cả hai? Vậy, and its rules, if possible. Và luật chơi, cách chơi của nó là gì? And some famous players, if possible. Và mình phải có thể liệt kê một vài vận động viên nổi tiếng mà mình biết. Alright. Okay, you can use this structure. This can be played by both men and women. What does it mean? Nó có thể được chơi bởi cả đàn ông và phụ nữ. Or this sport is only for men. Hay là môn này chỉ dành cho đàn ông thôi. Or this sport is only for women. Hay là môn này chỉ dành cho phụ nữ thôi. Okay, and the next one. Its rules and some famous players. Và ý tiếp theo các em sẽ học cách viết về luật chơi của nó và một vài vận động viên nổi tiếng mà mình biết. Okay, I will revise some examples. Okay. Ở đây thầy sẽ cung cấp cho các em hai môn thể thao khá là phổ biến. Mình có thể dựa vào đây để mình viết về cái luật chơi của nó. The first one is football. Và cái môn đầu tiên là bóng đá. Okay. Football consists of two teams of 11 players. The player can use any parts of the body except hands and arms to control the ball and lead it into the opponent's goal. There are some famous players such as Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, David Beckham and so on. Thì đây là một cái ý mẫu, các em có thể dựa vào đó để viết. Và thầy dịch cho em cái đoạn này ha. Bóng đá là nó bao gồm hai đội với 11 người chơi, và những cầu thủ, những người chơi có thể dùng bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể của mình ngoại trừ tay và cánh tay, bàn tay và cánh tay để điều khiển quả bóng và dẫn nó vào cái khung thành của đối phương. Okay. Here I have the rest what here. Okay. Và cái từ in đậm màu đỏ này có nghĩa là the opponents là đối thủ hay đối phương. Và có một vài vận động viên nổi tiếng, ví dụ như là Ronaldo, Messi, Neymar, David Beckham, and so on. I know that you can know some of them here. Okay. And the next example, và cái môn thứ hai thầy sẽ đề cập cho em đó là basketball. Okay.
So basketball is a team sport. Two teams of 5 players, each try to score by shooting a ball through a hoop, elevated 10 feet above the ground. The game is played on a floor called the court, and there is a hoop at each end. There are some famous players such as Michael Jordan, LeBron James, Kobe Bryant, and so on. Okay. Thì mình sẽ dịch ở đoạn này ha. Bóng rổ là một môn thể thao đồng đội và nó sẽ có 2 đội và mỗi đội sẽ có 5 người chơi và những người chơi này sẽ cố gắng là ghi bàn bằng cách là ném quả bóng vào I have the word hoop here. What does it mean? Tức là cái rổ và cái rổ này nó sẽ cao 10 feet. Ở bên nước ngoài thì họ sẽ đo bằng feet so với mặt đất. Và cái sân để mà mình chơi bóng rổ thì người ta có tên tiếng Anh đó là court, cái sân bóng rổ. Và sẽ có một cái rổ ở mỗi bên, đây là sẽ có 2 cái rổ. Và một vài vận động viên nổi tiếng như là Michael Jordan, LeBron James, Kobe Bryant, vân vân. Nếu em biết mình có thể liệt kê một vài cái vận động viên bóng rổ nổi tiếng. Okay, there are only 2 samples about football and basketball. If you know any other kind of sport, you can use your own idea and write about a different sport. Vậy thì đây chỉ là 1-2 cái ví dụ điển hình thôi. Nếu các em muốn chọn cái môn thể thao khác, ví dụ như là tennis, swimming, table tennis, basketball, cycling, những môn khác các em có thể thấy thông tin khác mình vào đây. Okay, after you know how to write about its players, its rules, and some famous players, we move to the last part, which is you must give the reasons why do you like this sport. And remember that you must provide at least 2 reasons. Và cái phần cuối cùng để đưa vào bài viết của mình là gì? Các em phải nêu được lý do tại sao mình thích môn thể thao này và ít nhất mình phải liệt kê được 2 cái lý do. Okay. So I will provide some structure that you can use here. Okay, the first one, I love, I like, or I enjoy. Because it makes me healthier, stronger, and relaxed. Okay. Em thể dùng cái chút này ha. Alright. So, playing is really fun and sociable. I can make friends with a lot of people. Bằng là mình hay dùng cái chút này. Ở cái chút phía trên này tôi thích môn thể thao nào đó bởi vì nó làm cho tôi sao? Healthier, khỏe mạnh hơn, stronger. Ok, cũng là mạnh hơn này, khỏe hơn và mạnh hơn. And relax, và cảm thấy thư giãn. And this one, playing và chơi cái môn thể thao đó nó rất là vui và mang tính sao? Hòa nhập hơn. Tôi có thể là kết bạn với rất nhiều người. Or you can use another structure like is affordable sport because you do not have to buy a lot of expensive equipment. Vâng, mình thể dùng cái chút này để mình nói. Và môn thể thao đó là nó là môn thể thao sao? Affordable. Okay. Là mình có thể đáp ứng được về kinh tế, có thể đủ điều kiện để mình chơi đó. Bởi vì bạn không cần phải mua nhiều cái trang thiết bị đắt tiền. Khi chơi đó mình không cần phải mua nhiều thứ đắt tiền, mình vẫn có thể chơi. Or you can use this structure. Playing helps me develop a number of important skills such as discipline, teamwork, problem solving, and cooperation. Hoặc là các em thể dùng cấu trúc bên dưới là chơi môn thao đó giúp cho tôi phát triển vài cái kỹ năng quan trọng, ví dụ như là tính kỷ luật, discipline, right? This one, discipline, nó có nghĩa là tính kỷ luật. Teamwork, làm việc theo nhóm. We have teamwork. Or problem solving, hay là kỹ năng giải quyết vấn đề, problem solving. And the last one, cooperation, là kỹ năng hợp tác, tính hợp tác với đồng đội. Okay, here are some structure you can use to write about the reason why you like this sport.
Và mình nên nhớ là em nên dùng ít nhất là 2 cấu trúc thôi, đừng có nên nhiều quá. It will make your paragraph long. Nếu mình viết hết cấu trúc này nó sẽ làm cho cái đoạn của em nó khá là dài. Vừa được. Okay, so after I provide you some structure that you can use to write about your very sport. Okay, so let's check. What are you going to write when someone asks you to write about your very sport? Vậy thì trước khi mình bắt đầu viết, các em nhớ đây những ý nào mình sẽ viết để đảm bảo nội dung bài viết mình nó đầy đủ. Okay, the first one is the name of the sport. Okay. What kind of sport are you going to write? Vậy thì đầu tiên em phải liệt kê là tên của môn thể thao mình yêu thích. Các em dự định viết môn thể thao nào? The second one is its popularity. In which countries, which continent? Vậy là ý thứ hai, em phải nhớ là viết được là môn thể thao này nó phổ biến như thế nào, ở quốc gia nào, châu lục nào hay là trên toàn thế giới. And the third is its player, its rules, and are there any famous players? Các em phải viết được là những cái người chơi ở môn thể thao này dành cho ai và luật chơi như là thế nào. Và cuối cùng là mình phải đề cập được một vài cái vận động viên nổi tiếng ở môn thể thao này. And the last one is the reason why you like this sport. Và cái cuối cùng mình phải đề cập được là lý do tại sao mà mình yêu thích môn thể thao này. Và lưu ý ít nhất là mình phải nêu được 2 cái lý do. Alright. Okay, so I also provide you some sample that you can use to write about your favorite sport. Thầy cũng cung cấp cho các em một vài cái bài mẫu để mình áp dụng, sau đó mình có thể chỉnh sửa và mình viết một bài mới hoàn toàn. Alright, so I will read for you sample number 1. I would like to describe football, which is the sport that I particularly enjoy. It's extremely well known throughout the world. It can be played by both men and women. Football consists of 2 teams of 11 players. The player can use any parts of the body except hands and arms to control the ball and lead it into the opponent's goal. There are some famous players such as Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, David Beckham, and so on. I love football because it makes me healthier, stronger, and relaxed. Moreover, playing football is really fun and sociable. I can make friends with a lot of people. Okay, you can see that this is sample number 1, okay, which is talking about football. Đây là bài mẫu mà thầy viết nói về môn bóng đá, football. Và các em có thể dựa vào bài này để mình làm một cái dạng ý khác và một bài khác mình viết về tennis hay là volleyball, something like that. And let's have a look at sample number 2. Okay, for me, basketball is my all-time favorite sport. It's really famous in America. It can be played by both men and women. Basketball is a team sport. 2 teams of 5 players each try to score by shooting a ball through a hoop elevated 10 feet above the ground. The game is played on a floor called the court, and there is a hoop at each end. There are some famous players such as Michael Jordan, LeBron James, Kobe Bryant, and so on. Playing basketball helps me develop a number of important skills such as discipline, team sport, problem solving, and cooperation. Finally, it's also an affordable sport because you do not have to buy a lot of expensive equipment. Okay, and let's have a look at example number 2. Đây là bài mẫu thứ 2 mà thầy viết về môn bóng rổ. Okay. Và mẫu thứ nhất là bóng đá. Bài này là về bóng rổ. If you like other sport, you can based on this one and write about your favorite sport. Và nếu mình thích môn thể thao khác thì các em phải dựa vào những dạng ý này để mình viết về môn thể thao thích của mình. Alright, so this is the homework for you. Và thầy có một vài việc để cho các em hỏi.
tiết sau ha. First one, write a short paragraph about 80 words to describe your Facebook. Thì yêu cầu đầu tiên có nghĩa là các em phải về nhà mình viết được một đoạn văn ngắn khoảng 80 từ để miêu tả về môn thể thao mình yêu thích. And the second one is you must send your paragraph to the Zalo group. Và thứ hai mình các em gửi cái bài viết của mình vào cái nhóm Zalo để thầy sửa cho các em. And the last word is visit self-study and do the exercises. Và đừng có quên là các em sẽ vào trang self-study và làm bài tập mà thầy cô đã giao. Okay. I think this one is enough for today. Goodbye and have a nice day. Và chúc các em học tốt và giữ gìn sức khỏe. Okay. Goodbye.